Tại sao Suzuki Jimny lại lên độ lại loa? Anh em biết đấy, đây là loa zin của Jimny. Nó chỉ khoảng 3,5 inch, rất là bé, mà chỉ có 2 loa thôi nhá. Nhưng anh em lên âm thanh thì lên dàn 2 way thôi, thì cảm giác sẽ đẹp hơn. Chứ anh em đam mê quá mà lên 3 way thì rất là xấu. Cảm giác nó thò hẳn ra, mất cái giá trị của xe ra. Mà anh em độ vào đây thì mất đi hướng tính, vì loa mid nó sẽ hướng lên trên. Còn nếu hướng tính chuẩn phải như thế này. Chính vì vậy em vẫn khuyên, và em đang thi công luôn, là chỉ lên 2 way thôi. Một con chét ngon đến từ thương hiệu Focal K2M và một con bass nữa là quá là ok rồi.